Chào bạn, 2 tháng trước mình có xin các hội viên có bí mình nên làm chủ đề nào. Sau đó có nhiều hội viên đưa ra nhiều chủ đề, trong đó có 3 câu hỏi năng lực của mình có hạn, chỉ có thể nói một cái chung chung, không thể cụ thể phân tích. Nói chung là liên quan đến hiện tượng toàn cầu hóa, hay nói là sự bệnh chứng của chủ nhà tư bản. Một là tại sao tỷ lệ sinh công giảm xuống, tại vì người ta di cư đến thành phố làm việc rồi thì không muốn sinh công. Hai là tại sao có vấn đề di dân, tại vì di dân muốn đi làm việc ở nơi có mức lương cao hơn và so sánh với người bản xứ họ có thể chịu mức lương thấp hơn. Kết quả là làm người bản xứ khó tìm được việc làm. Ba là tại sao chính sách môi trường của phương Tây có vấn đề, tại vì phương Tây cấm người ta làm sản nghiệp tổn hại môi trường, sau đó những sản nghiệp này chuyển sang những quốc gia đang phát triển và phương Tây cũng chỉ trích những quốc gia đang phát triển không hạn chế bản thân mình, không sử dụng kỹ thuật đắt hơn nhưng ít ảnh hưởng môi trường. Người ta bảo là phương Tây là đạo đức giả, bản thân họ đã phát triển rồi, sau đó không muốn quốc gia khác cố gắng phát triển. Điều là vấn đề vì chủ nhà tư bản bệnh chứng đến toàn cầu. Thế các bạn có biết không, toàn cầu hóa thực ra có 3 giai đoạn. Một là công đường tơ lụa từ thế kỷ 1 trước công nguyên đến thế kỷ 5, khi đó đầu máy kinh tế là Đế quốc La Mã. Sau đó là công đường gia vị từ thế kỷ 7 đến 15, khi đó đầu máy kinh tế là Đế quốc Hồi giáo. Sau đó là từ thời đại khám phá từ thế kỷ 15 đến 18, khi đó đầu máy kinh tế là cuộc thực dân của phương Tây. Các bạn có phát hiện một điều thú vị không? Kinh tế của Đế quốc La Mã, Đế quốc Hồi giáo và cuộc thực dân phương Tây đều là bắt đầu một loại hình kinh tế giống nhau, đó là kinh tế nô lệ. Bắt đầu từ thế kỷ 2 trước công nguyên, thành bang La Mã bắt đầu bành trướng, sau đó bị chinh phục nhiều thành bang khác cùng với nhiều bộ lạc German ở phương Bắc, có bắt đầu nhiều người làm nô lệ và những nô lệ biến thành sức lao động cho nhà tư bản lớn nâng cao sức sản xuất, có sản xuất nhiều sản phẩm, làm thương nghiệp phát triển, tăng thêm sự lưu thông tiền tệ, vì vậy lại kích thích người ta sản xuất để kiếm tiền nhiều hơn. Trong đó có một xây dựng nhân quả là phải có một nhóm người khổng lồ làm sức lao động nâng cao sức sản xuất trong khi bắt đầu. Nếu khi bắt đầu không có sức lao động khổng lồ thì sự phát triển kinh tế tiếp theo đều không có xảy ra. Đế quốc Hồi giáo cũng vậy. Bắt đầu từ thế kỷ 7, người Ả Rập chinh phục toàn Trung Đông và Bắc Phi, họ cũng là bắt nhiều người châu Phi và người Slav của châu Âu làm nô lệ, vận tải họ đến các thành phố Hồi giáo làm sức lao động, vì vậy mới có sự phát triển kinh tế tiếp theo. Cuộc thực dân phương Tây cũng vậy, bắt đầu từ thế kỷ 15, sau khi phương Tây phát hiện đại lục châu Mỹ rồi thì sẽ bắt nhiều người châu Phi làm nô lệ, vận tải họ đến châu Mỹ đào vàng đào bạc, trồng trọt các loại nông sản kinh tế, sau đó mới có sự phát triển kinh tế tiếp theo. Và ở đằng sau những kinh tế nô lệ đều có một tiền đề, nhà nước phải sở hữu quân đội mạnh mẽ, đủ võ lực để bắt người làm nô lệ. Sức lao động nô lệ và quân đội mạnh mẽ đó là nguồn cốt chân chính của chủ nhà tư bản. Thì chúng ta có thể tìm hiểu thêm cái gì nữa? Thật ra chúng là đại diện hai loại cơ chế mà sẽ thúc đẩy sự phát triển xã hội nhân loại, đồng thời cũng sẽ mang lại sự phá hoại cho xã hội nhân loại. Thưa quý vị, trước khi tổ chức quốc gia xuất hiện vào 6.000 năm trước, trong 2 triệu năm đã qua, tổ chức xã hội nhân loại luôn luôn là bộ lạc, đó là kết cấu xã hội thiên nhiên của nhân loại, là một cộng đồng nhỏ. Sau đó vì dân số tăng lên, tài nguyên khan hiếm, tạo áp lực cho nhân loại phát triển tổ chức xã hội cấp cao hơn. Xét lại lịch sử, nói chung nhân loại đã tận dụng hai loại cơ chế để phát triển xã hội. Một là để một nhóm người quyết định phân phối tài nguyên như thế nào, vì vậy quốc gia xuất hiện, chúng ta có thể gọi nó là cơ chế hành chính. Hai là xác định một hàng hóa thông dụng mà mỗi người có thể sử dụng để giao dịch tài nguyên với nhau, vì vậy không cần tranh đấu nhau, chúng ta có thể gọi nó là cơ chế tư bản. Sau đó, dù lịch sử nhân loại phát triển như thế nào, đều không thể bỏ qua hai loại cơ chế này, mà nếu muốn phát triển xã hội, nhất định phải phát triển hai loại cơ chế này trước. Muốn tạo nên quân đội mạnh mẽ, trước khi đó cơ chế hành chính phải đủ năng lực huy động xã hội. Muốn tạo nên sức lao động nô lệ, trước khi đó cơ chế tư bản phải đủ năng lực quy phạm công nghệ, là một sản phẩm mà có thể giao dịch bằng tiền tệ. Nhưng mà có một điều chưa chú là tổ chức thiên nhiên của nhân loại là cộng đồng nhỏ. Hai loại cơ chế ở trên càng phát triển thì sẽ càng làm cộng đồng nhỏ nhân loại bị suy yếu. Ví dụ xã hội A có một cơ cấu hành chính thu thuế từ người dân và cung cấp dịch vụ công cộng, còn xã hội B thì không có, thì có nghĩa là cơ chế hành chính của xã hội A là phát triển hơn xã hội B. Vì vậy chúng ta có thể nói rằng cơ chế hành chính càng phát triển thì có nghĩa là càng có thể cung cấp nhiều dịch vụ công cộng. Một bên khác, ví dụ trong xã hội A, người ta có thể sử dụng tiền để giao dịch với nhau, còn xã hội B thì không có, thì có nghĩa là cơ chế tư bản của xã hội A là phát triển hơn xã hội B. Vì vậy chúng ta có thể nói rằng cơ chế tư bản càng phát triển thì có nghĩa là càng có nhiều thứ để giao dịch bằng tiền. Nhưng mà trong cộng đồng nhỏ thiên nhiên của nhân loại,
người ta không cần một cơ cấu hành chính cung cấp dịch vụ công cộng, cũng không cần sử dụng tiền tệ giao dịch với nhau. Tất cả dịch vụ công cộng đều là do tất cả thành viên cùng nhau gánh nặng. Tất cả tài nguyên cũng là do tất cả thành viên cùng nhau chia sẻ. Sinh lão bệnh tử của mỗi thành viên đều không phải chuyện cá nhân, tại vì mỗi thành viên đều sẽ chăm sóc với nhau về sinh lão bệnh tử. Chúng ta có thể phát hiện rằng cơ chế hành chính và cơ chế tư bản càng phát triển thì cái mà người ta phải chăm sóc với nhau thì càng ít. Và đó chính là sự phá hoại của cơ chế hành chính và cơ chế tư bản. Bây giờ chúng ta biết rằng động lực thúc đẩy kinh tế phát triển trong khi bắt đầu thực ra là sức lao động nô lệ. Và trong bất cứ thời đại nào đều là quốc gia có cơ chế hành chính phát triển hơn, tạo nên quân đội mạnh mẽ đi bắt những người của bộ lạc lạc hậu làm nô lệ, sau đó đưa họ vào cơ chế tư bản làm một hàng hóa bán cho nhà tư bản. Và những nô lệ chính là rời khỏi cộng đồng nhỏ vốn có của họ rồi, có thể bị nhà tư bản hoàn toàn chi phối và tối đa hóa sức lao động. Đó là khác biệt với sức lao động di dân. Khi ở một địa phương vì dân số tăng lên, thổ địa không sản xuất lương thực đủ cho dân số tại chỗ, người ta bất đắc dĩ phải đi ra khỏi quê nhà. Nhưng đa số người sẽ không trực tiếp đi làm thuê cho nhà tư bản, mà là đi khai thác thổ địa mới, tạo nên cộng đồng mới ở địa phương mới. Và cộng đồng mới này thực ra là tổ chức dựa trên quê quán cũ. Chúng ta có thể nhìn thấy hiện tượng này trên di dân châu Âu ở châu Mỹ và di dân người Hoa ở Đông Nam Á. Sau đó đến thế kỷ 19, bị cách mạng công nghiệp, kỹ thuật y khoa và lương thực tiến bộ làm dân số châu Âu bùng nổ tăng lên. Có nhiều người bất đắc dĩ phải đi thành phố làm thuê cho nhà tư bản, nhưng họ không phải là nô lệ. Sau đó họ tự phát tổ chức công đoàn yêu cầu nhà tư bản cải thiện môi trường công tác của họ. Công đoàn cũng là một loại cộng đồng, thành viên trong đó sẽ chăm sóc với nhau. Ở đây chúng ta có thể phát hiện một đạo lý là thiên tính của con người là muốn sinh sống trong một cộng đồng nhỏ, hy vọng có thành viên chăm sóc với nhau. Đó là kế thừa từ cuộc sống bộ lạc nguyên thủy. Vì vậy, đa số người thực ra không muốn bị kiếm tiền cho nên đi ra khỏi cộng đồng nhỏ, đi làm thuê cho nhà tư bản. Đó là vì sao nhà tư bản phải mua nô lệ làm sức lao động. Tuy nhiên, bây giờ mâu dị nô lệ đã bị phế chuất rồi. Thực ra đó là vì cách mạng công nghiệp xảy ra. Tại vì nô lệ không có động cơ cải thiện kỹ thuật sản xuất, những chủ nô lệ là tồn tại bằng cách giảm chi phí và giá cả. Sách lược này là xung đột với những nhà công nghiệp. Tại vì nhà công nghiệp muốn đầu tư phát triển kỹ thuật, hy vọng sản xuất sản phẩm mà có chất lượng hơn. Khi đó họ cũng phải cải thiện môi trường công tác của công nhân, làm công nhân có động lực đi cải thiện kỹ thuật. Vì vậy họ phải nâng cao tiền lương. Còn những chủ nô lệ thì chỉ cần áp bức nô lệ hết sức làm việc thì được rồi. Những nhà công nghiệp thấy đó là một cạnh tranh không cân bằng. Vì vậy nước Anh đầu tiên cấm mậu dịch nô lệ vào năm 1834. 30 năm sau, nước Mỹ cũng là vì vấn đề nô lệ xảy ra nội chiến, cuối cùng phế truất chế độ nô lệ. Thế không thể sở hữu nô lệ rồi, thế phải đi đâu bổ sung sức lao động. Ở châu Âu, bắt đầu từ thế kỷ 12 đến 19, có một quá trình lâu dài là phong trào bảo vệ enclosure. Cụ thể là thông qua cơ chế hành chính, hoàng gia thu gom đất đai của quý tộc, sau đó thông qua cơ chế tư bản bán cho nhà tư bản lớn. Những nhà tư bản lớn công đất phân tán thành đất lớn để tập trung đầu tư, trở thành địa chủ lớn, phát triển nông nghiệp vĩ mô. Vì vậy, đến khi dân số của nông thôn tăng lên, nếu địa chủ lớn không muốn thuê họ làm việc thì họ phải tự lực đi thành phố tìm việc làm. Vì vậy tạo nên sức lao động cho công nghiệp hóa. Ngoài châu Âu ra, đa số quốc gia là không có trải qua quá trình lâu dài như vậy. Có một số là cứ dựa vào di công nước ngoài để tạo nên sức lao động đầy đủ. Đó là tình huống của nước Mỹ, bây giờ châu Âu cũng vậy. Có một số là dù dân số cứ tăng lên nhưng người nông thôn là kiên trì ở lại nông thôn, không muốn đi ra khỏi cộng đồng nhỏ hay là di cư đến thành phố rồi, cũng là tạo nên cộng đồng mới, hình thành nhiều khu ổ chuột ở thành phố. Họ không muốn một mình đi làm thuê cho nhà tư bản ở nhà máy trong nước để kiếm tiền. Nhiều nhất là đi làm việc ở nước ngoài có mức lương cao hơn nhiều, kinh tế trong nước là cỡ lạc hậu. Đó là tình huống của Ấn Độ và Philippines. Có một số khác thì tận dụng cơ chế hành chính triển khai cải cách đất đai rất nhanh, ví dụ Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan. Chính phủ bắt buộc địa chủ bán đất đai cho chính phủ, sau đó chính phủ phân phối cho nông dân. Và những địa chủ cũ thì lấy tiền mà chính phủ trả cho đi đầu tư công nghiệp làm nhà tư bản hay là mua nhiều căn nhà ở thành phố làm chủ nhà lớn. Dù sao, sau khi dân số nông thôn của họ tăng lên rồi, họ sẽ đi thành phố làm việc cho nhà tư bản để kiếm tiền, tạo nên phép màu kinh tế. Và chúng ta có thể phát hiện một hiện tượng. Những quốc gia không có cải cách đất đai, tỷ lệ sinh công cỡ là cao. Những quốc gia có cải cách đất đai, tỷ lệ sinh công đều giảm xuống. Tại sao?
Bây giờ người ta bảo là tỷ lệ sinh con của Nhật Bản rất thấp, nhưng có một thị trấn nhỏ ở Nhật Bản có tên là Nagi có gấp đôi tỷ lệ sinh con đến 2,8 con. Bí quyết của họ chính là các bậc cha mẹ có thể để con cái của họ với giá 1,7 đô mỗi giờ dưới sự chăm sóc của các bậc cha mẹ có kinh nghiệm, bao gồm cả những người già, trong đó có phục vụ giải khát, đồng thời là nơi tu tập để các bậc phụ huynh nghỉ ngơi, kết bạn và so sánh những ghi chép về việc chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ sơ sinh. Đó là một nguồn tài nguyên cộng đồng dành cho những người lần đầu làm bố mẹ. Và các bạn có thể đó là tương tự với cuộc sống bộ lạc của ngài sơ cung. Họ cũng có đặc biệt nêu ra rằng vấn đề không phải là tiền tệ, nhà nước có phúc lợi hỗ trợ bao nhiêu đều không hiệu quả. Quan trọng là có nhiều người cùng nhau chăm sóc con cái của nhau. Đó chính là hồi phục cuộc sống cộng đồng nhỏ. Đó có thể nâng cao tỷ lệ sinh con. Thế điều rằng chính là vì hồi trước phá hoại cuộc sống cộng đồng nhỏ cho nên tỷ lệ sinh con mới giảm xuống. Ngày xưa nô lệ là sự lao động mà không có cộng đồng nhỏ của chính mình. Họ bị coi là một hàng hóa trong cơ chế tư bản. Và từ cổ đến kim, sự lao động nô lệ đều có một điều giống nhau. Đó là nô lệ không muốn tổ chức gia đình và sinh con. Họ chỉ muốn sớm kết thúc cuộc sống làm việc cho chủ nô lệ. Cho nên chủ nô lệ phải cứ mua nô lệ để bổ sung sự lao động. Đó là vì sao? Sau khi đế quốc La Mã không có vũ lực đầy đủ bắt nô lệ rồi, thì kinh tế của họ cũng sẽ sụp đổ. Trong thế kỷ 19, sau khi nước Anh cấm mậu dịch nô lệ rồi, có nhiều chủ nô lệ nước Mỹ không mua được nô lệ rồi thì chuyển sang bắt buộc nô lệ giao phối sinh con. Mình phải nói lại một lần nữa, thiên tính của công nghệ là không muốn đi ra khỏi cộng đồng nhỏ. Vì vậy ngày xưa phải có quân đội mạnh mẽ đi bắt người làm nô lệ. Sau khi không có chế độ nô lệ rồi, nhà nước phải triển khai cải cách đất đai, tiêu diệt tầng lớp địa chủ lớn trước. Người nông thôn mới muốn đi thành phố làm việc. Tại sao? Chúng ta có thể phát hiện, thực ra địa chủ lớn sẽ chăm sóc dân làng. Vì vậy dân làng không thấy có thiết yếu đi làm thuê cho nhà tư bản. Có một cuốn sách có tên là Thơ quê nhà và khu viễn tưởng, tác giả Tần Huy phát hiện rằng trước khi Trung Quốc triển khai cải cách đất đai, tình huống nông thôn của Trung Quốc có hai loại mô hình. Một là mô hình Thái Hồ, chủ yếu là phân bố ở đồng bằng phương Nam. Trong đó có nhiều địa chủ lớn sở hữu nhiều đất đai và thuê cho nhiều nông dân canh tác. Nông dân phải chia sẻ thu nhập nông sản với địa chủ. Nhưng mà trên thực tế, địa chủ và nông dân thông thường là thuộc về một tông tộc giống nhau. Địa chủ lớn là công cả của tông tộc, có nghĩa vụ thần thánh thuê đất cho người đồng tộc canh tác. Hay là mô hình quan trung, chủ yếu là phân bố ở đồng bằng phương Bắc. Trong đó ít có địa chủ lớn, đa số là nông dân, tự sở hữu đất đai nhỏ và tự canh tác, đôi khi thuê người hỗ trợ. Mà nếu có địa chủ lớn thì đa số là áp bá, là vì làm quan trong chính phủ hay là có chiêu tầm nhiều người tạo nên tổ chức phạm tội, sau đó trực tiếp chiếm đoạt đất đai của người ta, bắt buộc người ta chia sẻ thu nhập nông sản, trong đó không có quan hệ tông tộc, đơn thuần là quan hệ bắt nạt. Nói đơn giản là ở phương Nam có tông tộc tồn tại, ở phương Bắc thì không có. Tông tộc là một loại cộng đồng nhỏ, thành viên trong đó biết chăm sóc với nhau. Thế tại sao cộng đồng nhỏ ở phương Bắc bị biến mất? Quan Trung chính là khu vực cũ của nước Tần. Trước nhà Tống luôn luôn là khu vực kinh thành của các triều đại. Cho nên cơ chế hành chính ở đây là phát triển hơn. Sự huy động của chính phủ có thể thâm sâu hơn ở đây. Giống với đạo lý là người ta vốn là không muốn rời khỏi cộng đồng nhỏ đi kiếm tiền. Người ta cũng vốn là không muốn cung cấp tài nguyên theo nhu cầu của chính phủ. Cho nên cơ chế hành chính có khuyến hướng là áp đặt cộng đồng nhỏ để làm tiền cho huy động tài nguyên địa phương. Cụ thể là bắt buộc địa chủ lớn di chuyển đến chỗ khác. Kết quả là cộng đồng nhỏ ở đây dần dần giải tán. Khi dân số tăng lên, họ đi ra khỏi nông thôn và hình thành lưu dân ở thành phố. Đó là hiện tượng phổ biến ở phương Bắc Trung Quốc. Còn Thái Hồ là ở Giang Nam, là đến nhà Tống mới bắt đầu bị Hán hóa nhiều. Sau đó có xuất hiện nhiều gia tộc sĩ phu đi kinh thành làm quan lớn, đồng thời làm địa chủ lớn ở địa phương. Những gia tộc sĩ phu sẽ chống cự sự huy động của cơ chế hành chính, cố gắng gìn giữ tông tộc của họ, sau đó phát triển nông thôn thành thị trấn. Đó cũng là hiện tượng phổ biến ở phương Nam. Từ tình huống của Trung Quốc, chúng ta có thể suy đoán rằng những địa chủ lớn chính là lãnh tụ thiên nhiên của cộng đồng nhỏ, tại vì họ có tài nguyên lớn, có thể chăm sóc thành viên trong cộng đồng. Sau khi chính phủ làm họ bị biến mất rồi, cộng đồng nhỏ cũng đánh mất lực hướng tâm, thành viên trong đó cảm thấy mình không được chăm sóc nhiều lắm, cho nên mới bất đắc dĩ đi thành phố làm việc cho nhà tư bản để kiếm tiền. Bây giờ chúng ta có thể tóm lại sức phá hoại của cơ chế hành chính và cơ chế tư bản. Cơ chế tư bản khó cám dỗ người ta ra khỏi cộng đồng nhỏ đi làm thuê kiếm tiền,
là vì cơ chế hành chính bắt buộc địa chủ bán đất đai, tiêu diệt địa chủ lớn truyền thống, làm cộng đồng nhỏ giải tán, làm dân làng bất đắc dĩ phải đi thành phố làm việc. Khi ở nông thôn vẫn có nhiều cộng đồng nhỏ, dân làng ở lại nông thôn tất nhiên không thể kiếm nhiều tiền, mặc dù phải làm việc cho địa chủ lớn, nhưng quan hệ giữa địa chủ lớn và dân làng không giống với quan hệ giữa nhà tư bản và công nhân. Tại vì địa chủ lớn không thấy dân làng phải trả sức lao động là phù hợp với mức lương, thông thường là thấy mình là bị tốt bổng cho nên thuê dân làng để dân làng có chuyện làm. Còn dân làng cũng không thấy mình phải nỗ lực làm việc tại vì tiền lương rất ít, chỉ đủ cho sống sót thôi. Nói chung là địa chủ lớn sẽ không dùng tiền lương cao kích thích dân làng làm việc, sẽ không tối đa hóa sức lao động bằng cơ chế tư bản, cho nên dân làng có tiền lương rất ít nhưng vẫn xin nhiều công, cũng không sợ những người công khó tìm được việc làm, tại vì địa chủ lớn sẽ thuê họ và tiền lương mãi mãi rất ít. Đó là vì sao kinh tế cộng đồng nhỏ là nghèo, sức sản xuất thấp nhưng bền vững. Nếu dân làng biến thành công nhân của nhà tư bản rồi thì sẽ bị có tiền lương cao hơn, cho nên cố gắng làm việc phải trả sức lao động là phù hợp với mức lương. Tuy nhiên có thể kiếm được nhiều tiền, nhưng công việc sẽ trở thành trọng tâm cuộc sống, sau đó phát hiện rằng mình phải xài tiền đi mua nhiều thứ mà vốn là miễn phí trong cộng đồng nhỏ. Ví dụ trong cộng đồng nhỏ, xin người ta hỗ trợ chăm sóc con cái, bố mẹ hay tìm người yêu đều là miễn phí. Ra khỏi cộng đồng nhỏ rồi đều phải xài tiền đi mua. Cũng là hy vọng con mình có thể làm công việc có tiền lương cao, cho nên phải đầu tư nhiều trong giáo dục, vì vậy không muốn xin nhiều công. Thậm chí có một số người dù có tiền lương cao, tuy họ không phải là nô lệ, nhưng họ thấy họ là giống như nô lệ, tại vì toàn cuộc sống đều là dành cho làm việc cho công ty, không có cuộc sống của chính mình. Cuộc sống như vậy là không có ý nghĩa, không muốn con mình có số phận giống như mình, phải bất đắc dĩ làm việc kiếm tiền, cho nên không muốn xin công. Đó là vì sao kinh tế tư bản là giàu có, sức sản xuất cao nhưng không bền vững. Trong hiện đại, cơ chế tư bản có thể là một nơi rất nhanh phát triển kinh tế. Cái giá chính là cộng đồng nhỏ bị giải tán, có thể càng nhanh làm người ta ra khỏi cộng đồng nhỏ và bước vào thị trường lao động của cơ chế tư bản thì có thể càng nhanh phát triển kinh tế. Kinh tế phát triển như vậy phải có sức lao động khổng lồ đi duy trì. Đến khi cộng đồng nhỏ bị biến mất rất nhiều và không thể cung cấp nhân lực bổ sung sức lao động rồi thì đều phải dựa vào di công nước ngoài. Đại đa số quốc gia phát triển đều là vậy. Nếu không có di công nước ngoài, trừ phi có sự đột phá kỹ thuật, ví dụ bổ sung sức lao động bằng robot trí tuệ, thì sớm hay muộn, những nhà tư bản chắc sẽ chuyển sang chỗ khác khai thác sức lao động mới. Sau đó kinh tế bản質suy yếu, người ta di chuyển chỗ khác, thành phố từng thịnh vượng một thời giờ trở thành thị trấn ma, hoang vắng. Đó là kết cục của thành bang La Mã. Hay là nhà nước phải phát động chiến tranh thì bắt người ta làm nô lệ. Nếu không muốn chiến tranh thì chỉ có một biện pháp: hồi phục cộng đồng nhỏ thông qua cơ chế phong kiến. Thưa quý vị, dù phương Tây hay phương Đông đều có xuất hiện chế độ phong kiến. Có thể là một người tôi tớ thể trung thành với một lãnh chúa, hai bên hứa có một số nghĩa vụ với nhau, vì vậy tạo nên thân phận cố định và những nghĩa vụ và thân phận là cha truyền con nối. Mình tin rằng mình không cần giải thích nhiều hơn nữa. Nói chung, có thể tóm lại rằng cơ chế phong kiến có nghĩa là tạo nên nghĩa vụ và thân phận mà cha truyền con nối. Cơ chế phong kiến là trái ngược với cơ chế hành chính, tại vì theo nguyên tắc của cơ chế hành chính, tất cả chức vụ đều phải do cấp cao bổ nhiệm, ai nào có năng lực thì ai nấy được bổ nhiệm, không nên bị cố định bởi thân phận mà cha truyền con nối. Cũng là trái ngược với cơ chế tư bản, tại vì theo nguyên tắc của cơ chế tư bản, quan hệ giao dịch của hai bên là dựa trên quan hệ cung cầu giữa tiền tệ và hàng hóa, ai nào có đủ tiền thì ai nấy mua được, không nên bị hạn chế bởi nghĩa vụ thần thánh mà vượt qua tính toán lợi ích. Nhưng mà cả cơ chế hành chính và cơ chế tư bản sẽ phá hoại cộng đồng nhỏ, còn cơ chế phong kiến thì sẽ bảo hộ cộng đồng nhỏ. Ví dụ ở châu Âu có nhiều gia tổ nông dân là đầy để cung cấp nông sản cho mấy thương hiệu chế biến thực phẩm giống nhau. Dù có người khác có thể trả tiền nhiều hơn, họ cũng sẽ không thay đổi túi tiền cung cấp. Còn những thương hiệu cũng sẽ không đi tìm nguồn cung cấp khác, hình như họ có nghĩa vụ thần thánh mà cha truyền con nối. Nhưng mà chính là vì vậy, những nông dân và thương hiệu địa phương có thể sống sót rất lâu. Nếu hoàn toàn làm theo cơ chế tư bản, ai nào có giá thầu cao hơn thì ai nấy mua được. Thế những nông dân đều sẽ cung cấp nông sản cho nhà tư bản lớn. Sau đó, những thương hiệu địa phương vì không mua được nguyên liệu cho nên kết thúc kinh doanh. Đến một ngày nào đó, nhà tư bản lớn tìm thấy nguồn cung cấp tốt hơn thì sẽ chuyển sang chỗ khác. Và những nông dân thì không tìm được người khác mua nông sản của họ. Cuối cùng phá sản, kinh tế của nông thôn này giải tán.
Một bên khác, ví dụ ở Nhật Bản, có nhiều gia tộc là đầy tờ người dân bầu cử làm nghị viên. Dù có người ứng cử mấy xuất hiện, người cử chỉ địa phương cũng sẽ không đi xem xét người ứng cử mấy có năng lực cao hơn hay không. Họ chỉ kiên trì bầu phiếu cho con cháu của nghị viên tiền nhiệm. Hình như những gia tộc nghị viên có thân phận cố định mà tra chuyển con nối. Nhưng mà chính là vì vậy, lợi ích địa phương ở đây có được bảo hộ. Nếu hoàn toàn làm theo cơ chế hành chính, hoàn toàn do chính phủ Trung ương xem xét ai có năng lực và bổ nhiệm nhân tài làm quan ở địa phương, thì sau đó nhân tài vì muốn chứng minh mình có năng lực, có đưa ra nhiều dự án công trình lớn, vượt qua nhu cầu của địa phương, cùng vượt qua năng lực tài chính của địa phương. Kết quả là, trước khi làm xong những công trình lớn, tài chính địa phương đã bị phá sản rồi. Đó chính là một điều trớ trêu là tuy cơ chế phong kiến sẽ ngăn cản cơ chế tư bản tối đa hóa lợi ích, sẽ ngăn cản cơ chế hành chính bổ nhiệm nhân tài. Nhưng mà có một số trường hợp là tuy khi lợi ích tối đa hóa rồi, nhân tài được bổ nhiệm rồi, thì địa phương có rủi ro bị phá sản. Và cơ chế phong kiến chính là có giúp ích cho duy trì và tạo nên cộng đồng nhỏ. Tại vì sở dĩ một nhóm người có thấy mình là cùng nhau thuộc về một cộng đồng nhỏ, tất nhiên phải có ý thức rằng họ có nghĩa vụ thẳng thắn với nhau, giống như có quan hệ phong kiến như ngày xưa. Quay trở về vấn đề của chủ nhà tư bản, thật ra đều là vì cơ chế hành chính và cơ chế tư bản quá phát triển. Thế cách giải quyết chỉ có thể là thông qua cơ chế phong kiến. Ví dụ làm sao làm người ta muốn sinh con, mình thấy là tạo nên cộng đồng nhỏ, mỗi thành viên giúp đỡ nhau chăm sóc con cái thì người ta không sợ sinh con. Và một người có cuộc sống tập thể rồi thì sẽ không thấy ý nghĩa cuộc sống là có tiền nâng cao hay trở thành giàu có. Cuộc sống không cô đơn đã có thể làm người ta hạnh phúc rồi. Cho nên không ngại sinh nhiều con, không kỳ vọng mỗi con đều thành công. Ví dụ làm sao giải quyết vấn đề di dân, mình thấy rằng nếu có tạo nên nhiều cộng đồng nhỏ thì tỷ lệ sinh con sẽ tăng lên, thế thì không cần di công nước ngoài bổ sung sức lao động nữa. Chúng ta cũng có thể phát hiện những di dân có tạo nên cộng đồng nhỏ của mình thì họ cũng sẽ chăm sóc nhau và không dễ phạm tội. Những di dân phạm tội đa số là không có cộng đồng và tự lực sống sót trong quan hệ thị trường, cho nên khi cảm thấy bất lợi thì sẽ dễ phạm tội. Ví dụ làm sao giải quyết vấn đề môi trường, mình thấy rằng bất cứ cái giá môi trường phát triển công nghiệp, thực ra đó là cơ chế tư bản có khuyên hơn tối đa hóa lợi ích, vì lợi ích cho nên hy sinh môi trường. Cơ chế phong kiến có thể ngăn cản khuyên hơn này. Cụ thể là cộng đồng nhỏ ở địa phương phải đoàn kết nhau, tự bảo hộ môi trường của địa phương chính mình, ngăn cản công nghiệp có rủi ro ô nhiễm cao. Điều là phải có cộng đồng nhỏ đoàn kết, nhưng mà mình thấy chúng ta có một sự khác biệt là đoàn kết nhau và chống lại sự cám dỗ lợi ích tối đa hóa của cơ chế tư bản. Đó là dễ làm hơn. Ngày xưa đa số người đều là thả sống trong cộng đồng nhỏ ở quê nhà, còn hơn đi làm việc kiếm tiền. Nhưng mà chống lại khuyên hơn huy động xã hội của cơ chế hành chính thì đó là khó làm hơn. Tại vì phải tổ chức vũ lực hay có sức ảnh hưởng trên chính trị. Và sau khi cộng đồng nhỏ bị cơ chế hành chính phá hoại rồi thì rất khó có thể hồi phục. Đó chính là vấn đề của mô hình quan trung của Trung Quốc sau khi người tinh hoa ở địa phương bị biến mất rồi. Người bình thường thì làm quen với dựa vào sự sắp xếp của chính phủ, dần dần đánh mất năng lực tự trị. Đến khi chính phủ suy yếu thì sẽ có áp bá xuất hiện bắt nạt họ. Phải đến khi có chính phủ mạnh mẽ mới xuất hiện lại mới có thể giải cứu họ khỏi thế lực áp bá. Nhưng mà sau đó họ sẽ tiếp tục dựa vào sự sắp xếp của chính phủ, cũng sẽ không hình thành người tinh hoa địa phương. Sau đó chính phủ suy yếu rồi họ lại bị áp bá bắt nạt. Tuy nhiên bây giờ ở đại đa số quốc gia phát triển, cộng đồng nhỏ ở nông thôn cũng đã bị giải tán rồi. Người tinh hoa đều đi sinh sống trong thành phố rồi. Không biết họ sẽ lập lại lịch sử Trung Quốc không? Trong suốt mỗi năm tiếp theo, cộng đồng nhỏ đều không hồi phục được. Thật ra xét lại lịch sử thì sẽ phát hiện rằng những văn minh cũ suy yếu đều là vì cơ chế hành chính phá hoại cộng đồng nhỏ thái quá, biến thành những người dễ bị chinh phục. Và những người chinh phục họ chính là những người thiếu phát triển cơ chế hành chính, có gìn giữ cộng đồng nhỏ mạnh mẽ. Cơ chế hành chính có khuyên hơn huy động xã hội, cho nên sẽ phát triển thành chủ nhà quân quốc. Đó chính là kết cục của nước Tần của Trung Quốc vào 2.300 năm trước. Nhưng mà thật ra sớm hơn nước Tần 500 năm, đế quốc Assyria của Tây Á đã đi hướng chủ nhà quân quốc rồi. Tức là cứ bành trướng, cứ phát động chiến tranh, thấy trực tiếp lấy được chiến lợi phẩm từ thành bang khác là công việc chính. Sau đó cũng là vì vậy kích thích nhiều thành bang khởi nghĩa. Cuối cùng, người Ba Tơ thành công thống nhất Tây Á và lấy Hòa giáo làm quốc giáo, đoàn kết đế quốc. Đó là giống như sau đó nhà Hán lấy Nho giáo làm quốc giáo, đoàn kết đế quốc. Thật ra cả Hòa giáo và Nho giáo đều có một chức năng là hồi phục cộng đồng nhỏ. Nho giáo có sĩ phu ở đông tộc địa phương, Hòa giáo
có thầy tu ở giáo sư địa phương đều là tạo lại cơ chế phong kiến. Nhưng mà nhà Tần có tiêu diệt hết thế là quý tộc phong kiến cũ, cho nên cơ chế phong kiến của Trung Quốc luôn luôn không thể chống cự cơ chế hành chính. Kết quả là khu vực càng hán hóa thì càng thiếu công đồng nhỏ. Còn ở Tây Á, các bạn có coi Dune không? Đó chính là cây hấn từ câu chuyện là tiên tri Mohammed lãnh đạo người Ả Rập tạo nên đế quốc Hồi giáo, bộ là người Freeman trong Dune là đối ứng với bộ là Ả Rập, không chịu kiểm soát của cơ chế hành chính của đế quốc, cho nên nguyên khí của cộng đồng nhỏ được gìn giữ rất nhiều. Kết quả là họ lật đổ đế quốc cũ, tạo lại văn minh mới. Ở Trung Quốc, người tiên ti tạo lại đế quốc nhà Tần, người Mãn tạo lại đế quốc nhà Thanh đều là khi bắt đầu bộ lạc của họ không có bị đế quốc thống trị, sau đó có thể chinh phục những người đã làm quen với chịu kiểm soát của cơ chế hành chính. Phương Tây cũng vậy, thể chế phong kiến của họ gìn giữ nguyên khí cộng đồng nhỏ trong 1.000 năm, sau đó năng lực mà họ thả ra dù cho họ tạo lại văn minh hiện đại. Nhưng mà họ thật ra có lập lại lịch sử Trung Quốc của 2 năm trước, tức là thể chế phong kiến giải tán, phát triển cơ chế hành chính đi thống nhất quốc gia khác. 500 năm trước, các quốc gia châu Âu bắt đầu tập quyền hóa, phát triển cơ chế hành chính, trong đó nước Pháp có phát triển nhiều nhất, có tập quyền hóa nhiều nhất, vì vậy sau đó Napoleon có thể huy động nhiều tài nguyên đi thống nhất châu Âu, chỉ là cuối cùng thất bại thôi. Sau đó chiến tranh thế giới thứ nhất xảy ra, nước Đức đầu tiên xây dựng thể chế tổng biên thời chiến, phát triển cơ chế hành chính đến mức tối đa, có thể huy động tài nguyên đến mức tối đa. Nếu không có nước Mỹ tham chiến, nước Đức đã thống nhất châu Âu rồi. Nước Mỹ có lãnh thổ lớn hơn hẳn nước Đức, họ không cần phát triển cơ chế hành chính nhiều lắm, đã có thể huy động tài nguyên nhiều hơn hẳn nước Đức rồi, thậm chí nhiều hơn toàn châu Âu. Nếu nước Đức thống nhất châu Âu, mình thấy chắc là lặp lại lịch sử Trung Quốc, cơ chế hành chính của họ sẽ làm cộng đồng nhỏ phá vỡ, người dân không biết chăm sóc nhau nữa. 200 năm trước, nhà tư tưởng nước Pháp Tocqueville đã nói rằng không giống với châu Âu, thế là tôn giáo ở nước Mỹ rất mạnh. Thật ra tôn giáo là một cơ chế phong kiến, giáo hội chính là cộng đồng nhỏ. Ở châu Âu, giáo hội đã suy yếu rồi, còn ở nước Mỹ thì vẫn rất mạnh. Bây giờ châu Âu là được bảo hộ bởi NATO của nước Mỹ, đó cũng là một hình thức chính phủ. 150 năm trước, nhà tư tưởng nước Pháp Gustave Le Bon cũng có dự kiến rằng xu hướng phát triển của cơ chế hành chính châu Âu sẽ làm hại bản thân châu Âu. Nhưng mà ông ấy là đoán nước Nga sẽ chinh phục châu Âu, ông ấy đoán sai rồi. Tại vì nước Nga chuyển sang phát triển cơ chế hành chính nhiều hơn nước Đức.